Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái món nem nướng ngay tại nhà nè. Nem có cái màu đỏ đẹp, bóng lưỡng luôn. Nem này thì mình ăn cùng với bún, cuốn bánh tráng, hay là các bạn ăn cùng với bánh mì, đều rất là hấp dẫn và dễ làm lắm. Có được cái màu đẹp nè và dai giòn tự nhiên chỉ với vài bước đơn giản thôi, thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món nem nướng này. Ở đây thì mình chuẩn bị thịt. Mình có 700g thịt nạc. Thì có thể dùng nạc đùi hoặc là các bạn dùng nạc vai. Và 100g mỡ. Mỡ thì mỡ gái hay là mỡ đùi luôn cũng được. Rồi mình xay chung vô. Xay thì mình đừng có xay cho nó nhuyễn quá nha, mình xay vừa thôi. Và đây là 2 muỗng canh. Mình gồm có hành tím và tỏi băm ra. Các bạn sẽ cho hết vô trong thịt để ướp. Mình sẽ ướp với cái hành và tỏi cho nó thơm nha. Mình dùng cái muỗng canh loại 15ml để lường. Lường vào đây 1 muỗng canh hạt nêm. Tiếp theo là 2 muỗng canh đường, 1 muỗng canh nước mắm ngon, 1 muỗng canh dầu hào. Và đây là dầu màu điều nè. Có thì các bạn cho thêm vô 1 muỗng canh, còn không có thì thôi. Dầu màu điều sẽ giúp cho nem nó có màu đẹp hơn. Và 1 muỗng tiêu xay. Dầu hành phi cho vào 1 muỗng canh luôn. Và đây là bơ đậu phộng nè. Thì mình dùng cái bơ này cho vô trong nem, nem nó rất là thơm. Mình sẽ dùng ở đây 1 muỗng canh bơ, 30g bột năng tương đương là 2 muỗng canh dung. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhồi thịt nha. Nguyên liệu mình làm chỉ đơn giản vậy thôi mà cho ra chiếc nem bóng lưỡng có cái màu đẹp và rất là ngon luôn. Và cái bước quan trọng để giúp cho nem nó dai ngon là các bạn phải nhồi thịt hoặc là mình quết cho nó thật là nhiều. Và mình dùng cái tay đập xuống vậy nè. Mình đập liên tục khoảng chừng 10 cái nha, để cho phần thịt nó dai hơn. Nhồi bóp trong vòng 10 đến 15 phút. Hoặc là các bạn có thể quết bằng máy, thì mình quết khoảng 10 phút cũng được nha. Làm sao cũng được, làm bằng tay thì nó sẽ hơi chậm hơn chút xíu. Và làm nhiều ở cái bước này sẽ giúp cho nem dai ngon nè. Mình làm xong hết trơn thì mình nhồi thịt này là 15 phút á. Rồi bây giờ mình sẽ cất thịt vào trong tủ lạnh nha. Thịt mà có thời gian nghỉ và các bạn ướp ở trong tủ lạnh thì nó mới dai. Bây giờ thì mình sẽ cho vô tủ lạnh nè. Mình để ít nhất là 4 tiếng cho đến qua một đêm. Đây là phần thịt mà mình đã để trong tủ lạnh được qua một đêm nè. Bây giờ đến sáng ngày mai. Ướp lâu thì nem nó ngon, nó dai và nó thơm nữa. Thịt trong lúc mà còn lạnh nè, các bạn thấy rất là dai nha. Mình kéo cái xớ thịt lên thì rất là dai và nó có cái mùi thơm nữa. Và nếu nem này, nếu các bạn không có dùng bơ đậu phộng thì mình cho vào nửa muỗng cà phê ngũ vị hương cũng thơm ngon. Mình sẽ dùng những cái xiên que. Các bạn sẽ ngâm nước cái xiên này trong vòng 10 phút để khi mà mình nướng nó không có bị cháy. Và mình dắt vô đều vô trong những cái xiên này. Thì các bạn dắt cũng vừa vừa thôi nha, chiếc nem đừng có to quá. Mình làm nó hơi dài dài ra. Và trong lúc bóp thì các bạn nhớ cho nó hơi chặt tay thì nem nó mới dai. Hoặc là nướng than thì các bạn nướng bằng chiếc đũa tre. Mình cũng dắt đều vô trong chiếc đũa. Dắt xong thì mình lăn lăn cho nó hơi bóng ở bên ngoài. Mình dắt được bao nhiêu đây nè thì có nằm ở trong cái xiên que, phần còn lại thì mình dắt không, chút nữa nướng bằng miếng giấy nến. Chất từng cây vô trong cái nồi chiên thì mình nướng bằng nồi chiên nha. Nếu các bạn nướng bằng lửa than thì mình đốt than xong rồi nướng từ từ. Rồi cho vô trong cái lò chiên để mình nướng. Thì nướng bằng cái lò này cũng nhanh lắm. Các bạn sẽ nướng đầu tiên là nhiệt 200 độ trong vòng 10 phút nha. Mình nướng lần đầu trước. Thời gian chờ nem chín thì mình đi pha nước quét. Mình cho vào đây 1 muỗng canh dầu hào. Tiếp theo 1 muỗng canh đường. Cho thêm chút xíu nước nữa cho nó nhanh qua tan Khuấy đều lên nha. Cho đường nó tan thì dầu hào và đường nó sẽ hòa quyện với nhau, rồi mình để qua một bên. Quay trở lại nem thì mình nướng được 10 phút.
Bây giờ các bạn thấy cái mặt trên nó khô ráo rồi nè, nó cũng lên màu chút xíu. Mình sẽ quét cái này lên trên mặt nó. Nếu như các bạn không dùng nước quét thì cũng được nữa, mình nướng tiếp lần 2 cũng ngon luôn nha. Nó vẫn có màu đẹp. Quét xong thì mình sẽ quay cái mặt ở dưới lên trên. Tại vì cái nồi chiên nó chỉ có nhiệt ở bên trên thôi à, các bạn sẽ chở bề nó. Chở bề cho nó đều hết. Xong rồi cái mình quét tiếp lên cái lớp này nữa nha. Để khi mà nướng xong á, nem nó có màu đẹp. Quét phủ đều hết chiếc nem. Các bạn quét càng đều á, thì nướng ra nó càng ngon. Và lần 2 thì mình nướng nhiệt 180 trong vòng 10 phút. Mình ăn cùng nước mắm chua ngọt, các bạn có thể xem thêm video trong kênh của mình. Rồi bây giờ nem nó được rồi nè. Wow, nó có được cái màu đỏ. Và nó bóng lưỡng chiếc nem luôn. Nhìn rất là thơm nè. Ngon, hấp dẫn. Nướng nem mà có màu đẹp thì các bạn ăn nhìn thấy nó cũng hấp dẫn và ngon hơn. Rồi bây giờ sẽ lấy ra và nướng tiếp lần 2 với giấy nến. Đây, mình ăn kèm với rau cải nè, hẹ, dưa leo. Đây là phần lần 2 nè, mình nướng bằng giấy nến xong rồi cái trở về á, lấy nó ra, quét xong rồi các bạn cho trực tiếp vô trong nồi chiên để nướng luôn, không cần phải lót giấy nữa. Gấp ra thì tổng cộng mình được 22 chiếc nem. Ăn cùng với bánh mì thì các bạn chuẩn bị bánh mì. Rồi cái mình dồn nem vô. Cho lên đây là dưa leo nè. Cho nem lên trên. Các bạn cũng có thể ăn kèm với đồ chua củ cải nữa cho nó ngon. Và cuối cùng là một ít ngò thơm, vài lát ớt. Chan cái nước thịt hồi nãy mà mình nướng nem á, trong cái miếng giấy á các bạn, mình chắc ra. Đây là cái nước cốt của nem nè, nó thơm lắm. Nếu không thích ăn bánh mì thì mình dùng bánh tráng. Thì bánh tráng này các bạn tìm mua ở chợ nha, mình mua cái loại bánh tráng mà cuốn bì á. Thì mình cuốn vô trong nem á, nó ngon. Ăn cùng với rau cải, dưa leo, hoặc là chuối chát, hoặc là xoài. Thêm bún lên trên. Lấy chiếc nem nè, mình cho vô. Rất là hấp dẫn luôn á. Nem mình nướng ra nó bóng, mềm. Nó không có bị khô ở bên ngoài. Một cuốn nem. Có đầy đủ nè, rau, bún. Vừa ăn no mà vừa ngon nữa. Nước mắm này thì mình làm nó chua chua ngọt ngọt, đừng có làm cho nó mặn quá nha. Mình dùng tỷ lệ là 1 mắm, 1 đường, nửa chanh và 2 lượng nước sôi. Tỏi ớt cho vô. Rất là vừa miệng nha các bạn. Nem mình làm á, mình chấm cùng với bún nước mắm nữa. Hoặc là các bạn dùng cẩm tương nha. Thích ăn loại nào thì mình sẽ pha loại đó và chấm. Rất là ngon luôn á. Nem đó thì nó thơm nè, hòa quyện với nước mắm chua chua ngọt ngọt. Nem nó có cái độ dai nè. Và mình ăn không vậy á, gia vị vẫn ngon luôn. Rất là đậm đà, ngọt ngọt. Và có cái hương thơm nè. Thì chỉ một loại thịt và mỡ thôi. Mình cho ra món nem ngay tại nhà đơn giản. Không có cần phải giò sống. Thì mình cũng có công thức làm nem có kết hợp với giò sống, nó cũng dai. Nhưng với công thức này thì mình làm cho thêm bột năng. Rất là dễ làm. Thì mời các bạn hãy thực hiện món nem này ngay tại nhà để thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.